Kính thưa quý vị, Cameron Diaz kết hôn với ca sĩ nhạc rock Benji Madden. Theo thông tin từ tạp chí People cho biết, ngôi sao Hollywood Cameron Diaz đã vừa kết hôn với nam ca sĩ nhạc rock Benji Madden tại nhà riêng ở Los Angeles. Diaz đã hẹn hò với chàng ca sĩ kém mình đến 7 tuổi từ hồi tháng 5 năm ngoái và đính hôn ngay trước thềm lễ Giáng sinh năm 2014. Nữ diễn viên này đã xuất hiện trong một bộ phim mới đây là Annie, được làm lại từ vở kịch Broadway cùng tên vào năm 1977. Benji Madden được biết đến với vai trò là ca sĩ của nhóm nhạc rock Good Charlotte và The Madden Brothers, thành lập chung với em trai song sinh là Joe Madden. Theo một đại diện của Diaz và Madden cho biết, cặp đôi nổi tiếng này đã kết hôn trong một hôn lễ thân mật tại nhà riêng nằm trong khu vực Los Angeles.